Mình luôn nghi ngờ thế giới này là giả nha, vì mình phát hiện mỗi tối 8 giờ, ông chủ tiệm gà rán đều đứng ở cửa nói một câu, chào mừng quý khách, dù có người hay không, mưa gió cũng không bỏ. Lần đầu mình để ý chuyện này là cách đây 1 tháng rồi. Sao chủ cứ cúi chào không khí vậy? Mình thấy ông chủ ngẩn ra một lúc luôn, rồi nhanh chóng trở lại bình thường. Vẫn 2 đùi gà với 1 ly cola đúng không cháu? Ông chủ như chẳng nghe câu hỏi của mình luôn á. Nhưng cháu muốn một cái bánh burger mà. Mình há miệng định nói, mà tự nhiên không thốt ra được câu đó. Cuối cùng thì mình vẫn cầm 2 đùi gà với ly cola ra ngồi ở bàn. Từ hôm đó, mình như mở ra cánh cửa thế giới mới luôn, tìm ra hết cái này đến cái kia kỳ lạ. Như là thầy giáo trên bục giảng, ngày nào cũng lặp lại đúng một bài học. Mỗi ngày tiết thứ 2, đều có một bạn nữ bị phạt ra khỏi lớp. Rồi mỗi chiều 6:30, luôn có chiếc taxi đỏ đỗ trước cổng trường. Hóa ra, mình đang sống trong một thế giới không chuyển động. Mình không hiểu thế giới này tồn tại để làm gì luôn. Cho đến hôm đó có vài bạn chuyển trường tới. Mình ngồi cuối lớp. Bên cạnh còn mấy ghế trống. Mấy bạn chuyển trường tự nhiên ngồi cạnh mình luôn. Lần này không biết thế giới lại có quái vật gì đây. Quái vật gì cơ? Thế giới này tuy không chuyển động, nhưng đâu có quái vật nào đâu mà. Dù sao cũng chỉ là thế giới lặp lại thôi chứ gì. Chị cũng không sợ chứ hả? Muốn coi thường người ta rồi nha. Hy vọng lúc bị quái vật rượt chạy té khói. Đừng có réo tôi cứu đó. Xịt, mấy bạn không sợ bị nghe thấy hả? Yên tâm đi, chỉ là một nhân vật bình thường thôi mà. Chẳng nghe được chuyện nội bộ của ba tụi mình đâu. Dù sao thì, tụi mình cứ cẩn thận chút đi. Nghe nói cả anh tấp một bảng xếp hạng cũng gục ngã ở thế giới này. Ba bạn chuyển trường cứ thoải mái trò chuyện, như thể mình không nghe được họ nói gì luôn vậy. Mình cứng người ngồi cạnh họ, trong lòng rối như tơ vò. Họ đang nói gì vậy trời? Trước họ cũng có người khác đến đây rồi sao? Còn mình là một nhân vật phụ á. Mình ngẩng đầu lên, cẩn thận liếc nhìn thầy đang giảng bài. Thầy chẳng để ý gì đến mấy bạn phá luật cả. Nhưng đột nhiên thầy chỉ tay vào một bạn nữ. La Tiểu Hoa, em lại ngủ gật nữa hả? Đứng dậy cho tôi. Mình giật mình nhớ ra đây là tiết 2. Đến giờ Tiểu Hoa bị phạt đứng rồi. Bạn tóc đỏ với bạn lông mày gãy nhìn nhau, đập bàn đứng bật dậy luôn. Thầy ơi, chỉ một lần sơ suất thôi, không nên thành lý do để phạt bạn ấy chứ. Tiểu Hoa nhìn bạn tóc đỏ với ánh mắt biết ơn. Thầy Lưu không ngờ có người bênh Tiểu Hoa, tức đến run tay luôn. Được lắm, học sinh mới. Cậu cũng ra ngoài cho tôi. Cậu thích lo chuyện bao đồng đúng không? Vậy hai đứa ra ngoài nói chuyện luôn đi. Cả lớp im phăng phắc. Bạn tóc đỏ bỗng nở nụ cười đầy ẩn ý. Mình nhìn theo ánh mắt bạn ấy đến thầy Lưu. Thấy thầy tỏa ra luồng khí đen xì. Cả người trông kỳ quái ghê luôn. Mình cố kìm để không hét lên. Người cứng đơ trên ghế luôn. May là bộ dạng đó của thầy Lưu không kéo dài lâu. Chỉ chớp mắt là thầy bình thường lại ngay. Mình vội cúi đầu xuống, nhưng hình ảnh đó vẫn ám ảnh trong đầu. Bạn tóc đỏ thì như quen lắm rồi. Khoác vai Tiểu Hoa bước ra ngoài luôn. Lúc đi, còn quay lại liếc thầy Lưu một cái khiêu khích. Chị cũng đúng là lúc nào cũng ngầu hết nấc ha. Thích thật, mong chờ cảnh chị ấy bị quái vật đuổi quá. Thôi bớt nói đi. Dù sao tụi mình cũng là một đội mà. Đừng giả vờ nữa, chị ấy lần nào cũng đứng nhất. Cậu không muốn tranh thử sao? Bạn đeo kính im re luôn, bạn lông mày gáy cũng chẳng nói gì thêm. 8 giờ. Mình ngồi trong tiệm gà rán, nhìn ông chủ lặp lại chào mừng quý khách. Đón khách của chú ấy. Ồ, khách mới kia. Ba bạn muốn gọi gì nào? Mình ngồi nép vào góc, cố làm mình nhỏ bé hết mức luôn. Ai ngờ bạn tóc đỏ cười khúc khích, đưa tay chỉ về phía mình luôn. Tôi muốn cái đó. Ông chủ nhìn họ lạ lùng một chút, rồi cười tươi nhường đường luôn. Chúc mấy cháu may mắn nha. Mình bị bạn tóc đỏ với bạn lông mày gãy kẹp hai bên, lại quay về trường luôn. Ban ngày trường còn rộn ràng bao nhiêu, giờ lại âm u, ghê rợn bấy nhiêu. Không khí bắt đầu nặng nề, như có đôi mắt đầy ác ý núp trong bóng tối, rình rập mọi thứ vậy. Thả mình ra đi, mình vùng vẫy liên tục. Bạn cùng bàn tốt phải cùng chịu hoạn nạn chứ, đúng không nào? Bạn tóc đỏ cười hi đẩy mình lên trước một cái. Bóng tối bao trùm mình ngay tức thì, mình run run bước đi phía trước. Lên lầu xem thử đi. Mình nhấc đôi chân mềm nhũn, cố lê lên lầu. Trên sàn như có thứ gì đó bị ép xuống đất, kéo lê phát ra tiếng động. Chân mình co rụt lại ngay lập tức. Giọng run run hỏi, cha đến trên đó là gì vậy? Lùi gì mà lùi, lên nhanh đi nào. Mình đặt chân lên cầu thang quen thuộc của trường. Leo được vài bậc thì đột nhiên da đầu tê dần. Cảm giác như có ánh mắt ác ý nhìn chằm chằm mình. Mình ngẩng phát lên, qua khe cầu thang, thấy một cây lau nhà màu xanh đứng thẳng trên lầu.
hai con mắt đỏ lòm, ló ra từ đám rịa rách rưới. Ban ngày bị phạt đứng, chưa nói hết lời. Tối khuya lại đến tìm mình tâm sự hả? Ừ đó, tiết học ngắn xíu vậy. Mình còn chưa kịp trò chuyện với cậu nữa mà. Cây lau nhà xanh rung rung, dần hiện ra hình dáng người đứng ngược. La Tiểu Hoa vén mớ tóc rũ rượi, lộ ra một gương mặt. Mình cứng đờ người, như bị đóng đinh xuống đất luôn. Mọi thứ vượt quá sức tưởng tượng của mình rồi. Vậy mấy bạn lên đây đi. Thầy còn ở, trong lớp đợi mấy bạn đó. Thầy Lưu á. Nghĩ đến dáng vẻ ban ngày của thầy Lưu, lông tơ mình dựng ngược hết lên. Trong phút chốc, 4 đứa mình chẳng ai dám nhúc nhích. Tiểu Hoa thì cứ đứng ở đầu cầu thang. Chẳng lẽ bạn ấy không xuống được? Chỉ đợi tụi mình lên thôi sao? Chị cũng chẳng phải thích lên đầu tiên sao? Làm mẫu cho tụi này xem nào. Bạn tóc đỏ nhếch mép cười ngoài mặt bà trông chẳng vui. Chẳng phải có sẵn một mục tiêu ngon ăn đây sao? Mình thầm kêu trong lòng. Xong rồi, đúng là vậy luôn. Giây tiếp theo, cơ thể mình như không còn là của mình nữa. Tự động bước lên lầu. Càng gần cây lau nhà xanh, người mình càng cứng hơn. Mồ hôi tủa ra như tắm luôn. Cuối cùng mình không chịu nổi, hét lên một tiếng nhỏ. Dừng lại đi, cậu ồn quá đó. Mấy bạn còn lại đâu rồi? Lên đây nhanh đi nào. Chút nữa thầy phát hiện mấy bạn trốn học. Thì to luôn đó. Ba bạn chuyển trường thấy mình không sao, nhìn nhau một cái, rồi cũng lên tầng 2 luôn. Tiểu Hoa đi trước dẫn đường. Con lẩm bẩm luôn, chị cũng đúng là gan thật đó. Dám cãi lại thầy Lưu luôn ha. Cậu không biết thầy ấy đáng sợ cỡ nào đâu. Tiểu Hoa như chẳng nhận ra chút nào mình khác họ ra sao cả, còn vui vẻ kể xấu thầy với tụi mình nữa. Sao bạn ấy chẳng động đậy gì vậy? Trông còn thân thiện nữa chứ. Đừng chủ quan nha. Càng bình thường thì càng bất thường đó. Gương mặt nhỏ của bạn tóc đỏ căng cứng luôn. Rõ là bị cái kỳ lạ này làm cho bồn chồn lắm. La Tiểu Hoa, chắc cậu ngứa ra rồi đúng không? Dám nói xấu thầy sau lưng hả? Còn ba đứa kia nữa. Trốn học không lý do, ghi sổ một lần nha. Vào lớp học ngay cho tôi. Sao lại chỉ có ba tụi em thôi? Còn cậu ta thì sao? Đứa kia là tôi đi tìm mấy đứa về đó. Tự mình phá luật, còn muốn lôi người khác theo hả? Bạn tóc đỏ định mở miệng nói gì đó, bạn đeo kính vội bịt miệng bạn ấy lại ngay. Thì thào, nói ít thôi. Đừng chọc giận thầy nha. Lúc này thầy Lưu lại chảy nước mắt đỏ lòm. Khí đen tỏa ra như kiểu đang biến đổi luôn. Đúng lúc căng như dây đàn. Mình nở nụ cười thật tươi với thầy Lưu. Thầy ơi, tụi em tìm mấy bạn ấy về rồi nè. Tụi em vào học đây ạ. Kẻo lỡ mất giờ của mọi người. Thầy Lưu lập tức im lặng ngay. Tan học qua văn phòng tôi một chuyến. Hình như thầy không định truy cứu ngay bây giờ. Ba bạn chuyển trường nhìn nhau một cái. Cũng im re luôn, mình theo sau thầy Lưu vào lớp. Nhưng vừa thấy các bạn trong lớp, mình suýt nữa hét toáng lên. Mắt các bạn đen xì, chiếm hết cả tròng luôn. Mặt trắng bệch, như bị ngâm nước phồng to ra, giống bánh bao trắng bị móc vậy. Cả đám xoay cổ cứng ngắc, ánh mắt đồng loạt quét qua tụi mình. Mình đứng sững tại chỗ, ba bạn chuyển trường bên cạnh cũng chẳng khá hơn. Bạn tóc đỏ hít một hơi lạnh ngắt. Cả phòng đầy quái vật thì làm sao đây? Chị cũng không phải tay mơ mà. Trên tay chắc có kha khá đạo cụ ha. Bảo vệ bản thân chắc làm được chứ. Thôi đừng cãi nữa. Nghĩ cách đối phó đám quái vật đi. Họ nói qua nói lại, mà thầy Lưu với các bạn như không nghe thấy gì hết. Chẳng lẽ chỉ mình nghe được thôi sao? Đạo cụ họ nói là gì vậy trời? Nghe giống đồ bảo mệnh trong game quá ha. Mình chưa kịp nghĩ sâu thêm, thì nghe thầy Lưu nói, đứa kia, về chỗ ngồi đi. Trên bảng có đúng 3 bài toán. Ba đứa mới tới lên giải thử xem nào. Bạn tóc đỏ với bạn lông mày gãy ngơ ngác luôn. Mấy bài toán siêu khó này tụi em quên từ đời nào rồi á? Làm sao mà biết được? Mấy đứa không biết hả? Bộ dạng thầy như kiểu nếu họ không giải được thật, thầy sẽ lao lên xé xác họ luôn vậy. Viết nhanh lên, đây là thử thách của quái vật đó. Không qua được là tự đưa tay cầm cho thầy hành tụ mình đó. Mình cố nén nỗi sợ trong lòng, cứ làm như bình thường trước giờ vậy, mà mắt vẫn liếc nhìn bà bạn trên bục. Đột nhiên một luồng gió lạnh lùa qua tai mình. Mình giật thót một cái, định ngoảnh đầu nhìn phía sau, thì bị một bàn tay giữ lại ngay. Tiểu Lộ, nhớ kỹ nha. Trong bóng tối, nếu cảm thấy có gì đó kề sát sau lưng, đừng bao giờ quay đầu lại. Cứ chạy thẳng về phía trước thôi. Cả tối nay mình đã hoảng loạn lắm rồi. Nhưng kỳ lạ thay, nghe giọng thầy Lưu, mình lại bình tĩnh hẳn ra. Dù thầy có là quái vật như lời mấy bạn truyền trường nói. Mình nuốt nước bọt cái ức, gật đầu cứng nhắc một cái. Thầy Lưu lúc này mới đứng dậy, bước lên bục giảng, phát ra tiếng cười khẩy. Xem ra mấy đứa đúng là chẳng biết gì thật ha.
Trình độ thế này mà cũng dám trốn học. Đúng là cho gan mấy đứa luôn rồi. Không khí bỗng chốc lạnh lẽo, ghê rợn hẳn lên. Bạn tóc đỏ cố giữ bình tĩnh nói, thầy là giáo viên mà. Dạy tụi em là trách nhiệm của thầy đó. Thầy không thể vì tụi em không giải được mấy bài này mà muốn phạt tụi em được. Tốt thôi, vậy để tôi dạy cho mấy đứa nhé. Vừa dứt lời, chuông tan học vang lên luôn. Ba bạn mừng rỡ chưa được bao lâu đã nghe thầy Lưu nói, qua văn phòng tôi. Còn cậu nữa, đứa kia. Đứa kia, hôm nay cậu bắt mấy đứa này ở đâu vậy? Dạ, trong tiệm gà rán ngoài cổng trường ạ. Thầy Lưu gật gù, rồi ngẩng lên nhìn đồng hồ trên tường. Sắp vào tiết rồi, tôi qua lớp đây. Đứa kia, cậu ở lại trông ba đứa này làm bài nha. Mình định mở miệng nói gì đó thì thầy Lưu đã bay vụt đi mất. Ba bạn chuyển trường thả lỏng người ngay tức thì. Ông quái vật già cuối cùng cũng đi rồi. Không biết vừa rồi bị gì mà lạ vậy nữa. Trong thế giới quái đàm này, quái vật cũng phải theo luật mà. Như kiểu đến giờ học, thầy Lưu phải qua lớp dạy vậy đó. Nên chắc chắn một lúc thầy không quay lại đâu. Dù sao thì, tụi mình chỉ cần sống sót bình an ở đây 3 ngày là xong nhiệm vụ rồi. Lúc đó đi được luôn. Họ thay nhau nói hết câu này đến câu kia. Mình thì im lặng đứng một bên. Đột nhiên ba bạn ngừng lại, quay đầu. Đồng loạt nhìn chằm chằm mình. Đầu mình ong ong dữ dội luôn. Lập tức phản ứng ngay. Sao mấy bạn mãi chưa ngồi làm bài vậy? Lúc này họ mới rời mắt đi chỗ khác. Đang nghĩ gì vậy chứ? Chỉ là một nhân vật phụ thôi mà. Làm sao nghe được mấy lời mã hóa của tụi mình chứ? Nó tự động bị chặn hết thôi. Nói xong, họ bắt đầu lục lọi trong văn phòng luôn. Bạn tóc đỏ lôi từ tủ ra một sợi dây thừng dính máu. Ba người súng lại xem xét. Chẳng hề hay biết thầy Lưu đã lặng lẽ quay lại. Thầy Lưu đứng sau lưng họ, thở ra luồng khí lạnh toát. Văn phòng thầy chơi vui không mấy đứa. Bạn tóc đỏ với bạn đeo kính cứng người luôn. Mắt kính, không phải cậu bảo thầy không về được sao? Nhưng mấy thế giới quái đàm trước đều vậy mà. Quái vật cũng phải theo luật chứ. Không thì tụi mình sống sót kiểu gì được. Hay là vì đây là quái đàm không luật lệ, nên mấy người trước mới chết hết vậy? Mấy đứa nói ai chết hả? Xong rồi, thầy nghe được tụi mình nói. Bóng tối đen kịt như mực bao vây ba người giữa phòng. Tay chân họ như chẳng còn là của mình nữa. Không khí đặc quánh như có bàn tay vô hình điều khiển cơ thể họ, uốn thành những góc không tưởng luôn. Chị Cung, còn đợi đến bao giờ nữa hả? Nhưng mới ngày đầu thôi mà. Nhưng tụi em sắp chắc tới nơi rồi. Mắt mình bỗng lóe lên ánh sáng trắng. Chớp mắt cái đã quay về lớp học luôn.